lời cảm ơn sâu sắc đến tất cả các anh chị em đã ngồi đây và sẽ tiếp tục ngồi đây. Chúng ta cũng sẽ những hành trình tại cái điểm số 1, khu kinh tế Nhân Hội, là nơi mà chúng ta sinh ra Maya Resort Quy Nhơn, công ty cổ phần biển Maya, và tiếp tục là The Ocean Resort Quy Nhơn, và tiếp tục về những dự án tiếp theo. Lời nói thứ hai là cảm ơn chị Thoa, người đã đồng hành với lại cái dự án này từ ngày đầu tiên và người luôn luôn hàng năm tổ chức những cái cuộc vui cho chúng ta. Cảm ơn một lần nữa team nhân sự đồng hành tạo cái buổi tối ngày hôm nay. Khi nhận được món quà này, khi là rất vinh dự là mình đã là trung thành làm việc ở Maya suốt 5 năm nay.